các bạn. Hôm nay trời mưa các bạn ạ. Hôm nay mình đang đi ra đường, sẵn quay lại đường xá bên này cho mọi người xem luôn. Bên này đang là chuẩn bị vô Noel đó các bạn, nhưng mà nó trái ngược với bên Việt Nam mình. Việt Nam mình là Noel nó là mùa đông đúng không, là lạnh đúng không, còn bên này Noel nó là mùa hè, cho nên là nó hơi trái ngược với Việt Nam mình. Thì mình đang đi trên cái gọi là cái cung đường mà lúc trước mình thường đạp xe đi làm. Giờ mình đi lại mình quay lại cho các bạn xem. Cái đường này thì nó không phải là cái khu dân cư, mà nó là một cái cái dãy để mà nó gọi là có những cái cửa hàng nó bán xe các bạn. Xe mới, xe cũ gì cũng có. Mấy cái chỗ này là bán xe này các bạn. Cái chỗ này lúc trước mình có quay cho các bạn xem rồi nè. Cái dãy này là chuyên về xe luôn, tất cả các hãng xe nào cũng có hết.